Ok, em chào mọi người nha. Thì đây là một cái kênh em vừa build làm ở thị trường US, thị trường Mỹ nha mọi người. Đó, thì kênh này á, thì cũng mới vừa build thôi mọi người. Đó, đây là cái thời điểm em quay là ngày 14 nha mọi người. Ngày 15 thì em mới lên video được cho anh em. Đấy, thì anh em biết là cái chỗ số lượng phân tích này thì nó sẽ cập nhật chậm nha. Đấy, nên là anh em thấy cái lượt đăng ký này nó chưa cập nhật tới. Đó thì em show qua một tí, về đây là một kênh khác nữa nha mọi người. Rồi thì đây là một cái ngách hôm nay em share cho mọi người và sẽ hướng dẫn mọi người làm từ A đến Z luôn nha. Về làm trên con cloud nha mọi người. Đấy, nên là anh em phải xem hết video này nha. Mọi người thấy video này khá là dài đúng không? Đó, nên là em hướng dẫn rất là chi tiết luôn. Rồi thì đây là một kênh đầu tiên này, kênh này 19 video, mọi người thấy view của nó không? Rất là ngon nha. Tiếp theo một kênh nữa nè. Đó, kênh này thì em đang bấm vào một phổ biến để cho mọi người xem những video cao view nhất nha. Về những cái kênh này là hoàn toàn đang bật kiếm tiền hết nha mọi người. Đây, nó đang xét thị trường Hoa Kỳ nè. Thì những cái kênh này thì vừa lập tầm 1 đến 2 tháng thôi mọi người. Đây, như kênh này thì lâu nhất là hơn gần 2 tháng này, hơn 2 tháng này. Đấy, còn hai cái kênh em đang show thêm kia là chỉ mới 1 tháng thôi nha mọi người. Đấy, mọi người thấy view không? Kinh chưa? Đó, thì em sẽ hướng dẫn anh em làm giống 100% là từ kịch bản đến là cái hình ảnh cũng như là cái thumb luôn nha mọi người, và không bị là lỗi không trung thực nha. Đấy, cái vấn đề này thì em train về em làm rất là kỹ luôn nha anh em. Rồi anh em cứ thấy người ta đang làm được thì mình vẫn làm được thôi mọi người. Quan trọng nhất là cái phần kịch bản và hình ảnh của mình nha. Rồi, đây là thêm một kênh nữa, kênh thứ ba nè. Đấy, em show đủ 3 kênh đối thủ cho mọi người tham khảo video luôn. Đấy, xong rồi mình mới bắt tay vào làm nha mọi người. Mọi người thấy chưa? Hình ảnh nó thì cũng khá đơn giản thôi. Cái dạng này edit cũng rất rất là đơn giản nha. Đây, kênh này thì vừa lập đúng 1 tháng luôn nè. Kênh này cũng vậy nè mọi người thấy không? Chỉ tròn hai kênh là tròn 1 tháng luôn nha. Đó, đây em cho mọi người xem, thấy chưa? Rồi ok, thì những cái này thì hoàn toàn là đang được bật kiếm tiền hết nha mọi người. Thì em sẽ dịch sang tiếng Việt để mọi người có thể hiểu được cái ngách nó là gì nha. Đây anh em có thể đọc cái tiêu đề này, giải thích chi tiết từng cuốn sách kinh thánh này. Nói chung cái dạng này mọi người hiểu đơn giản là về dạng ngách kinh thánh Chúa nha mọi người. Đó, vì đi sâu vào ngách là giải thích nha mọi người. Đó, mà anh em để ý cái keyword là giải thích này nha. Đấy, mọi người để ý nha. Đó là một cái ngách nhỏ nha mọi người, chứ không phải là cái key là nó rất là lớn nha mọi người. Mình phải làm cái ngách nhỏ như này thì nó mới dễ lên view được nha. Đây thêm một kênh nữa nè, mọi người thấy không? Giải thích bóc tách từng bức thư gì nè. Đó, mọi người để ý cái từ khó là giải thích đấy. Mọi người thấy chưa? Đây là kênh thứ hai nha. Đây là kênh thứ nhất nè, mọi người thấy chưa? Rồi thêm một kênh nữa, kênh này là kênh đối thủ thứ ba này mọi người. Đấy, nó vẫn có là cái keyword là giải thích nha mọi người. Đó. Rồi thì em phân tích sơ qua để cho anh em hiểu rõ về được cái ngách nó là cái gì nha mọi người. Đấy, chứ không phải là mọi người cứ thấy cứ nghe là ngách kinh thánh, ngách Chúa thì mọi người cứ vào. Nhưng mà cái ngách cái đó là gọi là cái key, đó là rất là lớn. Đấy, chứ không phải là cái ngách nhỏ đâu nha mọi người. Mình phải đi vào sâu ngách nhỏ như này thì mới làm có view được. Đây mọi người xem này, em đang xem thử một video, mọi người thấy không? Đang hoàn toàn là có bật kiếm tiền rồi, có quảng cáo này mọi người. Thì cái dạng này thì em cũng nói rồi, edit cũng rất là đơn giản thôi mọi người. Quan trọng nhất là mình phải có được cái kịch bản và mình làm ra được cái form là tạo hình ảnh xuyên suốt video giống hoàn toàn là phong cách như đối thủ này luôn nha. Thì nói chung là em có hướng dẫn hết đấy, anh em nhớ là xem hết video nha. Hướng dẫn đầy đủ cho anh em luôn. Và em có để tặng kèm cho anh em cái skill, cái prompt sẵn cho anh em luôn. Chỉ cần việc gọi ra về dùng thôi, không cần phải là làm gì nữa nha mọi người. Nhưng mà trước tiên thì anh em phải theo dõi xem em hướng dẫn chi tiết đã. Đấy, thì về em cũng sẽ có hướng dẫn anh em là cách để tạo skill cũng như là tải skill về luôn. Nhưng mà anh em phải nhớ là xem đầy đủ không tua thì anh em mới biết được nha. Chứ không thì anh em lại bị loạn ấy. Rồi thì trước khi vào hướng dẫn thì em sẽ cho anh em xem sơ qua cái đoạn demo nhỏ em tạo ra ở trong cái video này nha mọi người. Cho mọi người xem sơ qua trước nha. A man stands at the mouth of a stone tomb in a small village 2 miles east of Jerusalem. The stone has not been rolled away yet. The smell inside is 4 days old. A crowd of mourners is wailing around him. Professional wailing women, hired by the family, beating their chests and tearing the front of their tunics in the way the law required. 2
flute players, extended family from the village, neighbors, strangers. Thì vừa rồi là em cho mọi người xem sơ qua cái demo mà em sẽ tạo trong video này nha mọi người. Và đây là cái ảnh thumb ở cuối này em sẽ tạo ra này mọi người. Đó thì toàn bộ là em sẽ hướng dẫn hết ở trong video này. Nên nói chung là hướng dẫn rất là chi tiết và nhiều cái rất là mới nha. Nên là anh em phải xem thật kỹ nha mọi người. Rồi, bước đầu tiên là mình sẽ đi tạo phần kịch bản nha mọi người. Mình sẽ đi tạo chủ đề về tạo kịch bản nha. Thì đầu tiên mọi người dùng con cloud này thì mọi người bấm một dấu sạc nè. Rồi mọi người gọi cái skill đó ra. Ở cái skill này thì em đã trên cái form sẵn rồi và em đã tạo thành một cái skill rồi nha. Thì mọi người yên tâm đi, tí nữa em sẽ hướng dẫn mọi người cách tải skill về cũng như là thêm vào cái dự án của mọi người nha. Còn bây giờ thì mọi người cứ theo dõi em về để em sẽ hướng dẫn mọi người cách để dùng nó trước đã nha mọi người. Đó, sau khi mà đã gọi cái skill tạo kịch bản ra rồi á thì bây giờ nó sẽ bắt đầu gọi ra và phân tích cái prompt của mình nha mọi người. Đó, thì bây giờ nó đã thông báo là đã nắm đầy đủ nè. Rồi. Thì đầu tiên á thì nói chung là cái đây là những cái prompt mà em đã train rất là kỹ luôn. Train hơn một ngày thì mới xong đó nha mọi người, chứ không phải là ít đâu nha anh em. Đấy, và đầy đủ hết các yếu tố là để loại bỏ kiểu như để AI viết mang tính chất con người rồi các thứ thì em đã gộp vào hết rồi nha mọi người. Ok, sau khi mà đã ra như này rồi á thì mọi người trả lời nó này nha. Ngay chỗ topic này có nghĩa là chủ đề bạn chọn hoặc là nó để nó tự tìm kiếm và cũng như là chọn ra cái chủ đề viral. Thì em ví dụ nha, ví dụ mọi người muốn bám theo đối thủ đúng không? Mọi người muốn làm theo cái chủ đề mà cao view nhất này đúng không? Video này thì anh em copy cái tiêu đề hoặc là video này. Đó thì anh em copy cái tiêu đề của video đó, anh em que dán vào là được nha. Đó thì nó chỉ tạo cái kịch bản dựa theo cái chủ đề đó cho mọi người luôn. Còn ví dụ ở cái này á là để cho nó tự tìm về nó tự phân tích ra và chọn chủ đề cho mình luôn. Đó thì em sẽ để cho nó tự phân tích và tìm ra cái chủ đề trend nha mọi người. Đó. Cái chỗ này rất là hay nha anh em. Rồi ngay chỗ cái phần này là độ dài video nè thì mọi người xem kênh đối thủ này trung bình thì em thấy là tầm 25 đến tầm 30 phút nha, tầm 20 đến 30 phút nha, thì em để là tầm 25 nè. Thì nói chung mọi người làm á thì có thể tự tùy chỉnh thôi. Rồi ở dưới tông này là chất giọng thôi mọi người. Rồi thì bây giờ sau khi mà đã chọn xong thì mình trả lời cho nó nha, thì nó sẽ tiếp tục phân tích ra và đưa cho mình những cái phản hồi nha mọi người. Cái con Cloud này thì rất là hay nha mọi người, chỉ mọi người dùng một lần rồi những lần sau á thì mọi người không cần phải nhập nữa đâu, nó sẽ hiện ra những cái tích chọn cho mọi người, những cái option á thì mọi người chọn cái nào thì mọi người tích vào thôi thì là sẽ được nha. Đấy chứ không cần phải là nhập lại nữa đâu nha mọi người. Rồi thì đây là sau khi mà đã tạo ra được cái phần 1 này, cái tạo chủ đề này mọi người, nó đã tạo ra xong rồi nha. Thì bước tiếp theo thì nó sẽ hỏi mình là mình sẽ chọn những cái chủ đề nào nó đưa ra. Đấy, ví dụ như em chọn cái 1 hoặc là cái 5 thì em sẽ ghi số vào thôi thì nó sẽ tiếp tục tạo cho mình. Nó sẽ đề xuất cho mình là những cái kịch bản, những cái chủ đề nào viral nhất, trend nhất ra cho mọi người tự chọn nha. Đấy, thì ví dụ như cái này thì em sẽ chọn chủ đề 1 này nha mọi người. Mọi người có thể là copy cái tên tiêu đề mọi người bỏ vào hoặc là mọi người ghi số 1. Đó thì nó cũng sẽ tự biết nha mọi người. Đây, thì ví dụ em ghi là như này luôn. Số 1 cộng với cái tiêu đề, cái chủ đề luôn. Thì ví dụ như mọi người không hiểu thì mọi người có thể copy cái phần này mọi người ra Google dịch thôi. Thì như em cũng đâu có hiểu tiếng Anh đâu anh em. Đấy, em dịch ra thì em đọc thôi, mọi người thấy hợp lý và thấy ok thì mọi người kêu nó làm thôi mọi người. Đấy, nói chung làm view ngoại mà thoải mái thôi mọi người, em cũng đâu có hiểu, em đâu có biết những cái tiếng Anh hay tiếng Nhật đồ đâu, nhưng mà em vẫn làm được bình thường thôi. Thời đại này thì có hầu như là có hết tất cả các công cụ hỗ trợ mọi người rồi nên là mọi người không phải sợ đâu nha. Rồi thì sau khi mà giai đoạn 1 đã hoàn thành thì cái thời lượng dự kiến là khoảng tầm 25 phút và khoảng là 3.750 từ này mọi người. Nó có ghi ra mọi người. Và cái giọng điệu là trang trọng mang tính đối thoại ấy. Đấy, thì anh em có thể dịch ra để hiểu nha. Và rồi phần ở dưới cuối cùng này á, thì nó cần được phê duyệt này. Nó hỏi mình là bạn có muốn là chuyển sang giai đoạn 2 hay không? Giai đoạn 2 hay không ấy mọi người? Thì anh em có thể trả lời có tiếp tục hoặc là đã duyệt thì đều được nha mọi người. Đấy em kêu là có tiếp tục đi. Đấy,
thì nó sẽ qua giai đoạn thứ hai nha mọi người. Bây giờ thì nó sẽ bắt đầu thu thập các cái trích dẫn kinh thánh, tên nhân vật và các cái ngôn ngữ tiếng Do Thái hay là những cái Hy Lạp với mọi người, các cái nguồn lịch sử để nó xác nhận và bắt đầu nó sẽ viết cho mình nha mọi người. Đấy, phân tích phải từ từ như vậy và xong rồi lập dàn ý, xong rồi mới tới bước là viết full kịch bản nha anh em. Chứ không phải đùng một phát là viết ngay được đâu. Như vậy thì chắc chắn là kịch bản của mình sẽ không hay và bị YouTube nó quét nha mọi người. Đó, bây giờ thì anh em chỉ cần việc đợi nó phân tích ra thôi. Mọi người không hiểu thì mọi người cứ copy hết toàn bộ, mọi người sang Google mọi người dịch thôi. Khá là đơn giản thôi mọi người ạ. Khi mà nó đã phân tích rồi ra xong rồi á, thì nó hỏi mọi người là có muốn là qua giai đoạn thứ ba, giai đoạn tiếp theo là nó sẽ đi vào chi tiết các cái cấu trúc, nó viết cái dàn ý 6 phần cho mọi người nè, và với đủ số lượng từ cũng như là các cái điểm nhấn cảm xúc về vị trí thiết lập cho anh em. Đó, thì bây giờ là mọi người ghi có hoặc là đã duyệt thì đều được nha. Em sẽ ghi có tiếp tục nè. Thì nó sẽ tiếp tục viết cái phần 3 cho mình nha mọi người. Hoặc nếu như là mọi người thấy dịch ra mà thấy chưa ok á, thì mình có thể điều chỉnh hoặc thêm nhân vật gì đó, hoặc là thay đổi nhân vật thì mọi người có thể là đều yêu cầu nó tạo được hết nha. Nó sẽ làm đúng theo cái quy trình của mình luôn nha mọi người. Thì đây là bước thứ ba, là giai đoạn thứ ba, thì nó sẽ viết các cái phần dàn ý cho mình trước nè mọi người. Đó, nó phân tích ra rất là rõ nha. Một phần có khoảng bao nhiêu từ, khoảng bao nhiêu phút thì nó đều phân tích và cho ra hết nha mọi người. Anh em chỉ cần việc điền vào rồi làm thôi. Thật sự là cái prompt này em train phải là hơn một ngày thì mới xong nha anh em, chứ không phải là đơn giản đâu. Đấy, phải lọc đầy đủ các yếu tố mang tính con người và loại bỏ AI các thứ nữa nha mọi người. Viết sao cho nó thực tế nhất, về nói chung là 100% là như con người viết, chứ không phải là bữa đây thì mọi người cũng biết rồi, YouTube nó quét rất là căng. Đấy, nên là mọi người thấy hầu như những kênh mà sống sót được thì là họ làm rất là sạch và rất là chỉnh chu. Rồi, sau khi mà đã phân tích ra một loạt các cái phần dàn ý rồi á, thì nó cái xác minh danh sách kiểm tra nè. Đây, cái này là tóm tắt nội dung, mọi người có thể đem sang Google mọi người dịch để hiểu nha. Rồi ở dưới này thì nó yêu cầu cần phê duyệt. Đây, mọi người có thể đem qua Google mọi người dịch nè. Đấy, hơn 5 nhân vật đã được đặt tên trong kịch bản của mình nè. Đấy, nói chung là nó phân tích rất là cụ thể luôn, anh em không hiểu thì cứ dịch ra. Rồi bây giờ thì nó tiếp tục là hỏi mình là có muốn tiếp tục hay không, để nó tiếp tục là qua giai đoạn 4 để cho nó viết cái phần 1 trước nè, kịch bản phần 1 ấy. Đó, thì bây giờ nó đã viết xong kịch bản phần 1 nè mọi người. Ở dưới là một cái tóm tắt về phân tích lại nè. Rồi, sau khi mà đã xong phần 1 rồi á, thì bây giờ nó hỏi tiếp là mình có muốn sang phần 2 hay không nè. Thì mọi người cứ bấm tiếp tục là ok để cho nó viết tiếp thôi, thì nó sẽ viết tiếp cái phần 2 nha. Đây, phần 2 này của 6 phần nha mọi người. Một cái kịch bản thì tùy theo thôi mọi người, nó sẽ phân tích ra có kịch bản 6 phần hoặc có là kịch bản thì 8 đến 10 phần. Tùy thôi mọi người, muốn cái ước lượng cái thời gian trung bình video của mọi người bao nhiêu thì nó sẽ phân tích ra hết cho mọi người. Đấy, để làm đầy đủ nha. Đây, cái phần 2 này thì mọi người thấy không? Nó viết dài hơn phần 1 rất là nhiều đấy. Đấy, tùy mỗi phần nha, chứ không phải là phần nào cũng viết như nhau đâu. Ở đây thì những con AI như ChatGPT hay là Gemini thì bị bỏ xe rồi mọi người ạ. Đấy, viết kịch bản thì hoàn toàn có thể là dùng con Cloud AI này viết rất là ngon nha anh em. Đấy, mọi người có thể dùng thử con này, đảm bảo mọi người ghiền luôn. Rồi, ok, bây giờ tiếp theo thì em sẽ cho nó viết cái phần thứ ba này mọi người. Thì vì đây là demo hướng dẫn thôi nên là em viết cho mọi người xem thử là 3 phần nhìn nó như này thôi. Rồi mọi người muốn viết hết thì mọi người cứ yêu cầu thôi. Nó viết đủ 6 phần thì nó chỉ có một lời nhắc là để hoàn thành kịch bản nha. Đấy, em train hết rồi. Vì làm hướng dẫn nên là em sẽ tiết kiệm thời gian. Em sẽ làm 3 phần này thôi nha mọi người. Đấy, bây giờ thì muốn làm phần 4 thì anh em bấm tiếp tục như thế thôi, thì nó sẽ tiếp tục viết thôi. Rồi, bây giờ ví dụ như mọi người đã hoàn thành hết tất cả các cái kịch bản của các cái phần rồi á, bây giờ mọi người copy từng phần này, rồi mọi người vào cái Notepad hoặc là mọi người lưu ở kịch bản ở đâu thì mọi người vào đó mọi người lưu thôi. Đây em copy tiếp cái phần 2 nè. Rồi, em thì hay dùng con Notepad cộng cộng này thôi mọi người, rất là tiện nha. Tiếp tục phần thứ ba thì mọi người thấy nó ít không? Khá là ít so với hai phần kia.
Đấy, nên là tùy mỗi phần thôi. Rồi bây giờ em sẽ lưu lại kịch bản nha. Mọi người lưu ý đây là làm demo hướng dẫn, nên là em làm ngắn, em làm chỉ 3 phần đầu thôi. Đấy, còn lại 3 phần sau thì em không có làm, nên là anh em lưu ý nha. Còn anh em đã làm thì anh em phải làm cho nó đầy đủ hết nha mọi người. Khi mà đã có được hoàn thành cái kịch bản rồi, bước tiếp theo thì mình sẽ đi tạo voice, tạo âm thanh giọng đọc trước nha mọi người. Đấy, bây giờ thì em sẽ cho mọi người nghe qua cái giọng của con đối thủ nó như nào nha. Rồi mình sẽ bắt đầu làm sau. Mình để làm bán content thì mình cứ bám theo những cái đối thủ, những cái tốt của nó đi trước thôi mọi người. Sitting down with a Bible for the very and God refusing to walk away. Be holy. God raises a his friends arrive and Đó, thì vừa rồi thì em cho mọi người nghe qua cái giọng đọc của con đối thủ này. Thì nó giọng khá là trầm ấm đúng không? Bây giờ thì em sẽ qua con Eleven Lab này. Em sẽ lọc ra là ngôn ngữ tiếng Anh nè. Vậy cái này thì mọi người có thể là để US New York nha. New York nha. Rồi bên cái filter, cái bộ lọc này thì mọi người chọn giọng đọc nam, chắc giọng trẻ. Bây giờ thì mình sẽ nghe qua trước để mình thấy ok, hợp với cái chủ đề mình làm thì mình mới chọn nha mọi người. Hello, my name is Thomas and I'm a polyglot and I speak English natively. Thì em thấy cái giọng này chưa hợp lắm nên là tiếp tục nghe giọng khác nha mọi người. A wise man will make more opportunities than he finds. Rồi, đó thì em thấy cái giọng này khá là hợp nè, khá là trầm ấm và giống như đối thủ luôn á. Thì em sẽ lấy luôn nha. ancestor of the Messiah, a short story with eternal consequence. Đấy, thì mọi người nghe nó cũng tương tự đúng không? Tương đối đúng không? Thì ok, bây giờ thì em sẽ lấy cái giọng này làm luôn nha. Em sẽ copy ID voice nè. Rồi, thì em sẽ mở tool lên là em lấy thôi mọi người. Cái này thì nói chung anh em đều biết hết rồi. Em hướng dẫn từ trước giờ rất rất là nhiều video rồi nha. Em sẽ tua nhanh cái đoạn này nha mọi người. Muốn mà dùng để mọi người cho nó đọc giống 100% như web á, thì mọi người phải setting giống như trong web này nha. Nhiều anh em làm á, nhưng mà anh em chọn sai cái model này. Mọi người nhìn cái model này nha. Như trên web này, cái voice này thì model là multi ver 2 này, thì anh em phải set theo đúng cái model đó nha. Và các cái thông số cũng vậy, mọi người set cho giống. Mỗi voice thì nó sẽ có độ ưu tiên của các cái model khác nhau nha mọi người. Nên là nhiều anh em chọn sai model á, thì nó sẽ đọc khác nha. Rồi, còn các cái thông số này thì mọi người cũng chỉnh cho nó giống ở trên web luôn nha. Anh em di chuột vào này thì nó sẽ hiện cái số phần trăm ấy. Thì mọi người cứ set giống thôi. Về mọi người chỉnh thì mọi người nhớ tích vào cái ô vuông Chan Voice Setting này nha. Thì nó mới nhận nha mọi người. Ok, như vậy thì đã xong rồi nha. Thì bây giờ mọi người chỉ việc import cái phần kịch bản của mọi người vào rồi cho nó chạy thôi. Start cho nó chạy nha. Nói chung nó chạy cũng khá là nhanh thôi mọi người. Về đây là em sẽ tua bot về cho nó nhanh nha mọi người. Rồi thì sau khi mình đã chạy xong rồi thì bây giờ em cho mọi người nghe qua cái phần em vừa tạo ra nha mọi người. A man stands at the mouth of a stone tomb in a small village 2 miles east of Jerusalem. The stone has not been rolled away yet. The smell inside is 4 days old. Đó thì mọi người thấy không? Giọng đọc rất là hay nha. Và rất là hợp luôn. Đây mọi người thấy thời lượng dài là 10 phút nha mọi người. Đấy, anh em có nhớ là lúc nãy em chỉ lấy 3 phần thôi thì nó đã 10 phút rồi. Thì nếu như mình làm hết 6 phần thì chắc chắn cũng là chỉ là tầm 20 đến 25 phút nha. Đúng như cái kỳ vọng mà mình đã đặt ra nha mọi người. Rồi sau khi mình đã có được cái phần kịch bản cũng như là tạo xong cái giọng đọc rồi á, thì bước quan trọng nữa thì là sẽ là tạo hình ảnh nha mọi người. Trước tiên thì mình vẫn cứ là xem cái đối thủ nó phong cách như nào, style như nào trước đã nha, rồi mình mới làm nha mọi người. Đây mọi người thấy không? Video là đang có bật quảng cáo kiếm tiền này mọi người. Đó, thì em sẽ tua cho mọi người xem cái phong cách của đối thủ nè. Xem mấy kênh khác nữa nè. Đó, mọi người thấy không? Cái phong cách style này mọi người phải nhớ nha. Và em sẽ train rất rất là kỹ hết rồi. Và ra một cái from và đóng gói thành cái skill hết rồi mọi người. Tí nữa là em cũng sẽ có hướng dẫn anh em tải skill về, em sẽ để free cho anh em, cũng như là hướng dẫn mọi người cách để import vào cái dự án con cloud của mọi người nha. Anh em dùng thì chỉ cần việc bấm cái dấu sạc gọi ra thôi. Rồi thì bây giờ á, mọi người tiếp theo là phần tạo hình ảnh đúng không? Thì bây giờ là mọi người lưu ý giúp em là mọi người tạo một cái new chat, một cái phần chat mới nha, không dùng lại cái cũ nha mọi người. Xong rồi thì em sẽ quay lại copy full cái kịch bản của mình nè. Thì mọi người làm full thì mọi người nhớ copy full nha. Em thì làm demo 3 phần thôi. Đó. Thì bây giờ bấm tiếp tục cái dấu sạc và gọi cái skill. Cái mình đã đóng gói thành skill nè.
Đó, skill tạo ảnh nha mọi người của cái key này. Đó. Rồi bây giờ thì chỉ cần việc bấm cho nó chạy thôi là sẽ được nha mọi người. Mọi người thấy cực kỳ là nhanh không mọi người? Hoàn toàn là rất là nhanh luôn nha. Nó cũng rất là tiện so với mọi người dùng con ChatGPT hay những con khác thì mọi người cứ nhập đi nhập lại thì nó sẽ bị loạn nữa nha mọi người. Ngoài ra thì con chat á, thì bữa nay thì nó cũng đã update lên, nó bị rất là hạn chế nhiều cái vấn đề á. Anh em viết prompt cũng như viết kịch bản thì mọi người cũng biết đúng không? Nó bị hạn chế rất là nhiều thứ luôn. Nên là một nay mọi người muốn viết kịch bản ok nhất thì em khuyên mọi người dùng một con Cleo AI này nha. Rồi sau khi mà mình đã gọi cái skill tạo hình ảnh ra rồi á, bây giờ thì nó sẽ phân tích cái prompt và tiếp tục là cho mình các cái câu trả lời này mọi người. Mọi người phải trả lời cho nó để nó mới tiếp tục làm nha. Cái câu hỏi thứ nhất thì mọi người nó muốn hỏi mọi người thì mọi người muốn làm bao nhiêu ảnh tổng kẻ video á, mọi người muốn làm bao nhiêu ảnh. Thì ví dụ như em chọn là tầm 125 đến 200 đi. Đó, rồi câu hỏi tiếp theo là cách phân bổ hình ảnh nè. Thì mọi người cứ chọn auto hoặc là mọi người chọn event, có nghĩa là chia đều. Auto thì để nó tự phân tích theo cái kịch bản thì nó sẽ ok hơn nha. Thì em sẽ chọn auto. Cái câu hỏi tư là test trong ảnh. Có nghĩa là đây em cho mọi người xem để mọi người hiểu. Như này là có test trong ảnh này, có chữ trong ảnh này. Đây là không test này, đây có test này. Có cái chữ ở trong ảnh á mọi người. Đó, đây là có test này mọi người thấy không? Và bây giờ á, thì mình sẽ chọn á, nó chỉ có nhiều phương án nha. Mọi người muốn không luôn á thì mọi người ghi không, rồi sau đó mọi người có thể edit bằng Canva vào cũng được, hoặc là edit bằng CapCut thẳng vào. Đó, và nó có thể là có không hoặc không có. Nói chung nhiều lắm. Còn cái này á, thì mọi người nó sẽ tùy cảnh nha. Và em sẽ chọn cái này ok hơn. Nó sẽ tự động luôn. Nó sẽ phân tích cái nào cần thì nó sẽ ghi, còn không thì nó sẽ không ghi. Và còn câu hỏi thứ ba này nữa chứ. Cái này có nghĩa là cái cách kể chuyện, cách tông giọng ở trong video với mọi người. Thì mọi người cũng nên chọn là để cho nó tự cân bằng tất cả nha. Đó, thì như này ok. Bây giờ thì tiếp tục nó sẽ viết ra cái phân tích và nó sẽ cho mình cả cái prompt nha mọi người. Lúc nãy em nói rồi á, thì mọi người nếu mà dùng lần đầu á, thì mọi người có thể nhập tay như em như này. Nhưng mà những lần sau á, thì mọi người dùng lại cái skill á, thì nó sẽ hiển thị cho mọi người những cái option. Mọi người có thể click vào đó, mọi người chọn luôn, bấm vào ấy, tích vào ấy mọi người, chứ không cần phải nhập tay như này đâu. Nói chung rất là tiện luôn, rất là hay luôn nha mọi người. Rồi mọi người thấy nó phân tích ra không? Nó lưu ý quan trọng của em này mọi người. Nhớ lúc nãy là em có làm cấp ba phần không? Bây giờ mọi người thấy nó biết là mình bị thiếu luôn không mọi người? Thiếu phần 4, phần 5, phần 6 luôn ấy. Bây giờ nó hỏi mình là có hai phương án để chọn. Một là mình gửi tiếp cái kịch bản tiếp theo để cho nó làm. Hai là mình cứ tạo trước 3 phần này rồi phần sau thì mình làm xong rồi mình sẽ gửi nó làm tiếp. Mọi người thấy rất là thông minh không? Rất là hay luôn. Đấy, chứ những con AI khác thì mọi người kêu nó làm như nào thì nó để làm rồi đúng không? Đấy, cái form này thật sự em train rất kỹ luôn. Thì bây giờ em sẽ chọn phương án bơ nha mọi người. Thì nó sẽ tạo trước cho mình là 3 phần này thôi. Đấy, bởi vì em làm demo thì em làm trước 3 phần cho mọi người thôi. Ở trên á, lúc nãy nó cũng phân tích ra thì mỗi phần là bao nhiêu ảnh, cần bao nhiêu ảnh thì nó đã có phân tích và ghi chú cho mình hết luôn rồi nha. Bây giờ thì nó sẽ tiếp tục đọc lại một lần nữa và phân tích lại, xong rồi sẽ gen ra những cái prompt cho mình nha mọi người. Đó, thì nói chung nó làm theo cái quy trình rất là đầy đủ và đúng như cái prompt mà mình đã train luôn nha. Ok, sau khi mà chờ đợi một tí á, thì nó đã gen xong rồi này mọi người. Thì nó ra một cái file như này thì anh em có thể mở trực tiếp để xem luôn. Hoặc là mọi người có thể tải về nha. Đây em mở trực tiếp ở trong cái notepad thường cho mọi người xem. Mọi người thấy chưa? Đầy đủ hết các cái prompt cũng như là các cái chú thích luôn. Đấy, anh em chỉ việc là bây giờ mình mở cái con tạo ảnh lên mình tạo thôi. Đây em cho mọi người xem sâu qua trước nha. Rất là nhiều. Mọi người lưu ý đây chỉ có là từ phần 1 đến phần 3 thôi nha mọi người. Chứ chưa đủ đâu. Chứ chưa đủ hết full kịch bản nha. Em làm demo thì làm chỉ phần 1 đến phần 3 thôi. Anh em lưu ý nha. Mọi người làm thì nhớ làm hết cho em. Ok, bây giờ thì em sẽ đi tạo hình ảnh đầu tiên. Đây, mình sẽ copy cái prompt này. Và em sẽ que con flow của Google Labs này em dùng em tạo ảnh nha mọi người. Thì trước tiên thì mọi người tải một cái hình ảnh lên. Hình ảnh đúng với cái phong cách style mà mọi người muốn làm ấy. Thì tí nữa em sẽ để những cái hình ảnh tạo sẵn này của em ở trong cái sẵn tài nguyên để cho anh em luôn. Anh em có thể tải về.
Rồi, bây giờ quay lại copy cái from hình ảnh 1 của mình nè. Rồi, bây giờ mình sẽ vào dáng rồi anh em chọn đúng kích thước khung hình nè. Đấy, em thì chọn 2 cái tạo ra 2 ảnh thôi, không cần nhiều đâu. Rồi thì model thì mọi người có thể tự tùy chỉnh. Em thì chọn cái Pro này luôn. Thì cái ảnh đầu tiên này mọi người tải lên là để chi? Để cho nó học theo phong cách và nó có thể làm chính xác nhất nha mọi người. Thì thực ra thì anh em cũng không cần tải hình ảnh như vậy đâu. Cái from em đã train rất là kỹ rồi và đủ các cái style rồi, nên là nó cũng sẽ ra đúng thôi. Nhưng mà để tối ưu nhất á, để cho những hình ảnh sâu nữa, mọi người làm càng nhiều á thì nó không bị loạn nha mọi người. Đấy, nên là anh em em khuyên á, thì nên là mình cứ tải lên để cho nó học theo nha. Như vậy thì mình mới tối ưu được chuẩn 100% nha. Đó, đây, cái hình ảnh đầu tiên của em đã tạo ra xong rồi này mọi người. Bây giờ thì tiếp theo thì em sẽ quay lại copy cái from thứ hai cho nó tạo tiếp nha. Mọi người thấy không? Tạo rất là đúng phong cách của đối thủ chưa? Thì bây giờ thì em sẽ tua qua bớt cho nó nhanh để anh em theo dõi cho kịp nha. Chứ phần tạo ảnh này thì nó gen cũng hơi lâu nên là để mà chờ đợi như này thì nó rất là lâu nha mọi người. Đây thì mọi người có thể thấy không? Nó tạo rất rất là đẹp luôn và rất là đúng với phong cách style của mình mong muốn luôn nè mọi người. Đấy, mọi người thấy giống đối thủ luôn chưa? Thì mỗi cái from á, thì nó đều có các cái chi tiết và nó sẽ làm đầy đủ và đúng hết nha mọi người. Ok, sau một hồi game thì đã xong rồi nha mọi người. Đây là em làm trước demo là 25 cái from thôi, 25 lần thôi nha mọi người. Đấy, thật sự còn rất là nhiều nữa. Cái be phần này thì gồm hơn 60 mấy cái from mà. Đấy, em game demo làm thử cho mọi người xem trước thôi, làm 25 cái thôi nha. Mọi người thấy không? Tạo ảnh rất là chất lượng, rất là đẹp luôn. Và rất đúng với cái phong cách cũng như là theo xuyên suốt cái kịch bản của mình luôn nha mọi người. Rồi bây giờ thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách tải cái skill cũng như là import vào trong cái con Cleo AI của mọi người nha. Thì mọi người bấm vào cái là Customize nè, cái tùy chọn này nha. Xong rồi mọi người bấm vào skill. Rồi bây giờ á, thì đây là cái skill tạo hình ảnh của em nè. Và tạo cái kịch bản em đã import vào rồi nè. Thì bây giờ tương tự như thế mà em sẽ tạo bấm dấu cộng nè, mọi người thấy dấu cộng không? Trên góc nè, góc phải nè, rồi anh em bấm Create Skill, tạo skill ấy, rồi mọi người bấm upload file lên, upload skill lên, thì đây là cái giải nén file.zip nè. Đây là em đang tải cái skill tạo ảnh thumb lên nha. Rồi đó, thì mọi người cứ tương tự thế thôi. Ba cái skill này thì đều tải lên lần lượt như thế thôi mọi người làm đúng là như vậy nha. Những cái skill này thì em đã đóng gói và đỡ sẵn free cho anh em tải luôn rồi. Thì mọi người vào đây để mọi người tải nha. Thì bây giờ em sẽ hướng dẫn mọi người cách để vào lấy nha. Thì mọi người vào web em rồi á, thì anh em nhớ là bấm là trải nghiệm toàn bộ video, bấm tất cả video lên. Đây, mọi người tìm đến cái video khác sử dụng lại nội dung này. Và đây là cái link này mọi người. Thì em chỉ cần việc bấm vào thôi, em có để nè, link Google Drive nha. Trong này thì gồm các cái file giải nén skill là tạo kịch bản hình ảnh cũng như là thumb. Và em cũng có đỡ là các cái hình ảnh của cái video hôm nay em làm demo cho mọi người luôn, để mọi người có thể tham khảo và train thêm nha. Và mọi người lưu ý là khi vào web của em lấy thì mọi người nhớ login vào nha. Mọi người login qua Google á thì mọi người mới lấy được nha. Đấy, thì em hướng dẫn rất là chi tiết về cách lấy cũng như là cách tạo luôn rồi. Nhiều anh em cứ bảo là không lấy được bởi vì mọi người chưa đăng nhập mà, rồi lấy gì mọi người vào được. Rồi, tiếp tục quay lại với phần hướng dẫn nữa nha mọi người. Thì sau khi mà đã tải lên các skill rồi thì mọi người cứ thế mà dùng thôi, dùng như cách mà nãy giờ em dùng ấy mọi người. Đấy, thì đây là cái phần from lúc nãy nè. Thì hơn 60 mấy cái luôn, thì em làm demo thì trước 25 cái thôi nha mọi người. Rồi, bây giờ thì em sẽ tải các cái hình ảnh này về, xong rồi sẽ vào edit nha. Phải nói là edit cái dạng này cực kỳ là đơn giản luôn nha mọi người phải xem thì mọi người mới rõ được nha. Quan trọng nhất thì anh em thấy nãy giờ không? Là cái kịch bản cũng như là cái hình ảnh thôi. Mọi người tạo ra được rồi á, thì phần edit rất là dễ nha. Rồi em import cái full cái đoạn âm thanh của mình vào nè. Mọi người thấy không? 3 phần thôi mà nó đã 10 phút rồi. Thì đương nhiên làm demo thì em tí nữa em sẽ cắt bớt nha mọi người. Làm demo một tí cho mọi người xem thôi. Rồi thì các hình ảnh thì mọi người tải về xong rồi mọi người cứ thế import vào thôi. Import theo đúng thứ tự nha.
Rồi, ok, bây giờ thì chỉ việc cần chỉnh lại một tí là cái chỗ hình ảnh á, để sao cho nó khớp theo với cái âm thanh của mình thôi mọi người. Đây mọi người xem đối thủ nè. Edit không cần cái phụ đề luôn nha mọi người, chỉ có âm thanh về cái hình ảnh thôi. Mọi người có thể xem coi đối thủ đấy, mọi người thấy không? Cái dạng này em nói rồi, cực kỳ là nếu mà mọi người đã tới cái bước edit rồi thì cực kỳ là dễ luôn, rất là nhanh. Đấy, thì em cũng chỉ làm theo như vậy luôn nha mọi người. Không cần tải phụ đề hay là các cái hiệu ứng gì nữa đâu. Đơn giản thế thôi. Vẫn bật kiếm tiền bình thường nha mọi người. Đấy, nói chung mình cứ làm đúng như những video trước em nói á mọi người. Lỗi không trung thực nó đến từ chủ yếu là cái nội dung kịch bản của mọi người thôi. Chứ không phải là do AI đâu. Nó còn khuyến khích mọi người dùng AI mà đâu phải là nó quét lỗi do AI đâu mọi người. Nội dung mọi người mang giá trị cũng như là giữ chân được người xem á, thì đảm bảo 100% thì mọi người sẽ không bao giờ mà bị quét cả nha. Đây thì ví dụ nếu như mọi người muốn làm phụ đề thì mọi người có thể là bấm chọn âm thanh cho mọi người trích xuất tiếng Anh ra nè. Thì đây em bấm tạo sẵn cho anh em xem thôi, chứ em không có làm nha. In our last Này mọi người thấy đối thủ không? Nó đâu có các cái chữ đâu. Thì còn hiệu ứng thì mọi người có thể thêm. Cái đây thì tùy ý anh em, còn em thì không nha. Đấy, em làm giống đối thủ luôn. Bởi vì mọi người hiểu á, mình làm á, thì không phải theo ý thích của mình, mà phải là theo ý khán giả nha mọi người. Vì mình đã làm bán content, mình đi sâu người ta rồi á, thì mình cứ bám theo những đối thủ đi trước, họ làm sao thì mình cứ làm như vậy nha. Đấy, bởi vì họ đã có tệp khán giả rất là ok rồi, và nhiều người xem rồi á, thì mọi người cứ làm như vậy thôi, không việc gì mình phải làm cầu kỳ nữa nha mọi người. Rồi bây giờ thì em cho mọi người nghe qua một xíu chỗ edit. Rồi tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách để tạo thumb nha, tạo ảnh thumb ấy. A man stands at the mouth of a stone tomb in a small village 2 miles east of Jerusalem. The stone has not been rolled away yet. The smell inside is 4 days old. Rồi ok, thì mọi người thấy cái giọng đọc thế nào? Em thấy cái giọng đọc này cực kỳ là hay luôn nha mọi người, cực kỳ là giống đối thủ luôn ấy. Rồi bây giờ thì nói chung edit rất là cơ bản như vậy thôi mọi người. Bây giờ thì bước tiếp theo thì mình sẽ tạo ảnh thumb nha mọi người, ảnh thumb cho video nha. Thì em sẽ hướng dẫn mọi người tạo ảnh thumb nha. Bây giờ mọi người quay lại cái phần mà cái tab mà mọi người tạo kịch bản lúc nãy á, mọi người chọn chủ đề á, mọi người copy cái tiêu đề, cái chủ đề mà lúc nãy mọi người chọn ấy. Đó, xong rồi anh em tiếp tục là mở cái new chat, cái đoạn chat thứ ba nha. Rồi anh em dán vào cũng như là dán toàn bộ phần kịch bản của mọi người vào. Sau đó rồi mọi người gọi tới cái skill là tạo thumb. Đấy, skill tạo thumb của em đây. Đấy, cứ thế thôi mọi người. Xong rồi anh em bấm enter để cho nó chạy thôi. Mọi người lưu ý là mọi anh em làm ba skill thì mọi người tạo ra ba cái new chat khác nhau nha. Mọi người đừng có làm chung nha mọi người. Rồi mọi người gọi ra thì bây giờ nó sẽ phân tích lại và nó đọc ra cái prompt cũng như là đọc lại phần kịch bản của mình. Sau rồi nó sẽ cho ra những cái lựa chọn về output cho mình nha mọi người. Thì đây nè, mọi người thấy nè. Thì cái prompt của em trên đó thì sẽ tạo ra ba cái phần prompt tạo thumb nha mọi người. Bởi vì ba cái là để cho anh em có thể tạo, xong rồi anh em lựa chọn á. Anh em có thể chọn một trong ba cái anh em bỏ lên kênh thôi. Đấy, chứ không phải cố định một cái đâu. Thì tiếp tục là cái chỗ này em giải thích cho mọi người. Ví dụ như cái đầu tiên là cái phiên bản E này đúng không? Thì nó sẽ có hai cái. Một á, là phiên bản E này là có test, có nghĩa là mọi người nhớ như cái lúc mình tạo nãy không? Có nghĩa là nó tạo ra ảnh thumb xong rồi nó sẽ ghi cái test ở trong cái ảnh thumb đó luôn. Còn cái phiên bản 2 á thì nó sẽ không có cái test. Đấy, test là như này nè mọi người. Đó. Phiên bản 2 á thì có nghĩa là để cho anh em có thể dùng Canva rồi anh em edit lại cái phông chữ hay là cái chữ như mọi người tự muốn ấy. Đó, thì bây giờ em sẽ test cái đầu tiên trước nha. Cái phiên bản E, cái phiên bản 1 có test nha mọi người. Đấy, cho mọi người xem để nó render như nào. Đó, mọi người thấy chưa? Như này á là có test nha mọi người, có cái chữ nè. Đấy, mình chỉ cần việc tải về và bỏ lên luôn thôi. Đấy, mọi người nhìn kênh đối thủ này thấy không? Ok, thì em giải thích lại để cho anh em hiểu về chỗ cái phần đó. Còn cả mọi người muốn nó làm
trơn tru luôn, không có cái chữ á, để mọi người có thể dùng Canva hay là những con khác mọi người edit lại á. Thì bây giờ em sẽ copy cái phiên bản 2 của cái phần AI này. Đây, em sẽ xóa cái này đi, cái này là chú thích thôi. Thì nói chung cái này thì nó gợi ý cho mình mình có thể que Canva mình làm. Đấy, tiếp tục là phiên bản bơ này, phiên bản sơ thì cũng tương tự như thế, thì nó sẽ tạo ra cái phần như vậy để cho anh em có thể gen ra hình ảnh, rồi anh em tự tùy chọn. Rất rất là ngon nha mọi người, em phân tích về em nói chung là em train rất kỹ luôn ấy. Đây, đợi một tí để cho nó ra cái phiên bản 2 của cái phần E này cho mọi người xem. Đó, mọi người thấy chưa? Mọi người thấy chưa? Cái này là không có gì hết nè, không có chữ nè. Rồi, nói chung cơ bản như vậy thì em giải thích chi tiết để cho anh em hiểu. Còn bây giờ thì em sẽ copy cái phiên bản bơ có chữ và phiên bản sơ có chữ luôn nha. Có test đấy mọi người. Để bây giờ lên ra thử be phiên bản cái nào đẹp hơn thì mình sẽ chọn, mình sẽ up lên video thôi mọi người. Thật sự là nó tạo rất rất là đẹp luôn, mọi người thấy không? Cực kỳ và đúng với phong cách style mình muốn luôn ấy. Đó, mọi người thấy chưa? Đấy, như đây, cái phiên bản be thì nó cũng ra rồi nè. Như be phiên bản này thì nhìn vào thì mọi người biết chọn cái nào. Em thì sẽ chọn cái phiên bản 2 nha. Đấy, có thể là chọn hình ảnh này. Đấy, như thấy nó hợp lý hơn ấy mọi người. Rồi thì ok, cơ bản là như vậy. Thì qua video này em muốn là anh em biết được cái quy trình làm và cách làm với công cụ AI mới là Cleo AI nha mọi người. Thì nay anh em nên ưu tiên dùng nó để nó viết rất là hay, cũng như là mọi người có cái prompt rồi á, mọi người đóng gói thành cái skill. Mỗi lần mọi người dùng làm á thì mọi người chỉ cần việc bấm một cái dấu sạc vậy, mọi người gọi ra để cho nó làm thôi, cực kỳ là nhanh, cực kỳ là tiện. Thì như trong video thì em đã hướng dẫn á, anh em thấy cũng rõ mà đúng không? Rồi thì anh em xem video này thấy có giá trị và hay á, thì đừng quên cho em một nút like nha, để em biết được anh em thích á, thì những lần sau thì em sẽ tiếp tục ra hướng dẫn và update cho anh em. Và mấy bác muốn xem nhiều video hơn và nhiều hướng dẫn hơn á, thì mọi người có thể qua web em mọi người xem nha. Web em thì em cập nhật rất là nhiều video và cập nhật thường xuyên luôn ấy mọi người. Thì anh em có thể nâng gói Pro để anh em trải nghiệm xem nha. Em có hướng dẫn về nói chung là kèm mọi người làm từ re-up đến bán content, view Việt đến view ngoại, tất cả các cái thị trường luôn ấy. Thì nói chung anh em vào bên này, anh em bấm vào tất cả video, anh em đọc cái tiêu đề thì mọi người sẽ rõ nha. Đấy, em để khá là chi tiết bên này. Đấy, thì anh em có nhu cầu thì anh em có thể nâng cấp gói Pro lên để anh em xem thêm nha. Đấy, hoàn toàn là em sẽ hỗ trợ anh em vĩnh viễn về nói chung là khi ra kết quả luôn. Rồi, còn bây giờ thì cái đoạn cuối thì em sẽ đỡ cái phần video demo mà lúc nãy em tạo hơn 2 phút ra cho mọi người chỉ có thể xem qua lại nha. Đấy, thì nói chung làm demo hướng dẫn thì em cắt bớt rất là nhiều rồi mọi người. Cái demo này thì chỉ 2 phút thôi. A man stands at the mouth of a stone tomb in a small village 2 miles east of Jerusalem. The stone has not been rolled away yet. The smell inside is 4 days old. A crowd of mourners is wailing around him. Professional wailing women, hired by the family, beating their chests and tearing the front of their tunics in the way the law required. 2 flute players, extended family from the village, neighbors, strangers. The noise is enormous. And then, without warning, the man at the mouth of the tomb starts to cry. Not loudly, not the way the wailing women cry, silently. Tears down a beard, into a robe, onto the dust of a Judean afternoon. The crowd notices. One of them whispers to another, "Behold how he loved him." This is the moment captured in the shortest verse in the English Bible. 2 words, Jesus wept. Here's what most people miss. This is not the only time it happens. 3 times in Scripture, 3 explicit, named, dated moments, the Son of God breaks down and cries. Once at the tomb of a friend, once on a hillside above a doomed city, once in a garden on the worst night of his life, while the men closest to him fell asleep 3 times in a row. And there is a 4th moment, one most Christians have never noticed, a moment
that is not in the Gospels at all. It is hidden in another book entirely, written by an old man on a black volcanic rock in the middle of the Aegean Sea. We will get to it, but not yet. For 2,000 years, Christians have stared at these tears and asked the same question. Why? Why does the God who spoke galaxies into